Sakyamuni Bouddha. Nous sommes le 13 avril 2016 et nous poursuivons notre cinquième journée de purification du corps et de l'esprit qui se déroule à Saint-Gildas de Ruisse en France. Thì ngày thứ 5 thì chúng ta đã bắt đầu trở lại cái sự thanh tịnh, nhẹ nhàng, sạch sẽ, và trong cái thân của chúng ta được khoảng 90-95% rồi, và về cái phần tâm của chúng ta thì cũng đã bắt đầu có cái sự ổn định, có cái sự thư giãn và bình an rồi. Au bout de ces 5 jours de purification, nous observons une certaine légèreté, une certaine propreté au niveau du corps physique. Je dis certaines, mais le Thaï a dit que on atteint déjà 95% du résultat escompté sur le corps physique. Il reste pour notre esprit, nous avons aussi appris à le calmer, à le stabiliser, à l'harmoniser. Thì hôm trước chúng tôi có thưa với đại chúng là những ngày đầu tiên, trong 3 ngày đầu tiên thì chúng ta tuyệt đối không có muốn đưa vào cơ thể mình 3 cái chất dinh dưỡng căn bản bình thường là chất bột, chất đạm và chất béo. Bởi vì khi mà chúng ta còn đưa 3 cái chất đó vào trong cái chế độ nuôi dưỡng của mình thì nó sẽ tiếp tục nó thu hút, nó kéo vào. Do vậy cái tiến trình đào thải thanh lọc của chúng ta nó sẽ không có hiệu quả. Durant les 3 premiers jours, nous évitons absolument les 3 aliments tels que les féculents, les protéines et les lipides de notre alimentation, parce que nous avons vu que ces 3 aliments servent à nourrir de façon, je dirais, riche ou lourde notre corps. Donc si nous continuons d'ingérer ces aliments, ils vont entraver le processus de nettoyage du corps. Và chúng ta cũng đã học tới cái sự vận hành của con người chúng ta trong cái vũ trụ này, nó phải tuân thủ theo cái chu kỳ số 7 mà mình đã giải thích qua cái nguyên tắc của năng lượng vũ trụ, nó biểu hiện qua âm thanh và ánh sáng rồi. Thành ra con người trong vũ trụ này phải chịu cái sự chi phối của cái quy luật căn bản tối thiểu là 1 tuần lễ trong cái sự chuyển hóa của mình là như vậy. Toute l'énergie de l'univers suivent un cycle de 7 que nous avions vu, que ce soit au niveau des couleurs ou au niveau du son. Donc nous faisons partie de l'univers. Donc nous allons, bien sûr, nous sommes influencés par ce cycle de 7, d'où une semaine de 7 jours. C'est un cycle minimum pour nous désintoxiquer et nous purifier. Thành ra nếu như mình có những cái bệnh tật, nếu như mình có những cái rối loạn chuyển hóa trong người mình, nếu như mình có cái chất độc
sự nhơ bẩn hôi hám trong người mình còn nhiều. Và nếu như mà mình có cái lượng calorie hay là cái lượng cân nặng mà vượt quá cái nhu cầu cần thiết cho phép, thì chúng ta tối thiểu phải thực hiện cho được trọn vẹn một chu kỳ thì nó mới có sự chuyển hóa bên trong cho chúng ta. Si nous avons des dysfonctionnements au niveau digestif, si nous avons des perturbations au niveau transformation alimentaire, si nous avons un stock, une réserve, je dirais, excédentaire de calories, d'énergie, aussi bien positives que négatives, telles que les toxines, nous devons suivre donc ce cycle minimum de 7 jours. Và ngay cả đối với những người có bệnh nặng hay là những người mà có cái cân nặng vượt quá cái cân nặng cho phép hơi nhiều, thì chúng ta có thể phải thực hiện tới 3 chu kỳ, tức là 3 tuần lễ, theo cái nguyên tắc số 3 mà mình đã học từ ban đầu. Donc pour les pathologies lourdes, ou bien pour les personnes qui ont un véritable excédent de poids, ils doivent suivre 3 cycles de 7. Đó là lý do tại sao ngày hôm qua chúng tôi nói là với cái liệu trình mình thực tập như mấy hôm nay, khả năng của tất cả quý vị đều có thể thực hiện được 3 chu kỳ. Đầu tiên là như vậy. D'où l'explication que j'ai donnée hier, que pour la plupart d'entre nous ici présents, nous avons la possibilité ou la capacité de faire la purification en 3 fois 7 jours. Và cái lý do mà chúng ta bắt buộc phải sử dụng cái hỗn hợp dầu trong cái đêm thứ 3 và đêm thứ 4 là nó vi phạm cái quy tắc này. Do đó mình phải luôn luôn tâm niệm là cái mục đích mình sử dụng cái chất dầu trong cái hỗn hợp này chỉ với cái mục đích là làm cái phương tiện truyền thông giữa các tế bào và làm cái phương tiện chuyên chở chất độc ra khỏi tế bào mà thôi, chứ không phải dùng để đốt lên cung ứng năng lượng cho cơ thể hay là để xây dựng cơ sở vật chất, tức là xây dựng tế bào. Le fait de prendre la décision d'ingérer le mélange huile, eau et jus de pamplemousse et de citron le 3e et ou le 4e jour, nous avons déjà enfreint à la loi que je viens de vous expliquer, c'est-à-dire un minimum de 7 jours et ou un cycle de 3 fois 7 jours. D'où cette nécessité, une fois prise, une fois le mélange pris, il faut travailler par la pensée et l'intention, d'utiliser ce mélange comme un moyen de nettoyer, c'est-à-dire un moyen de transporter le produit vers le foie, un moyen de communication entre les organes, entre les membranes des organes et les cellules pour nous aider à expulser ce que nous devons expulser. Sinon, le produit va être utilisé comme aliment.
D'ailleurs, je crois que certains d'entre nous ont observé oui, ce phénomène. Đó là lý do tại sao quý vị thấy nếu người nào mà có được một cái ý chí vững vàng, tức là có cái sự khẳng định, kiên quyết, thì như vậy cái hỗn hợp dầu đó khi mình uống vào nó sẽ đi vào một cách nhẹ nhàng, nó không có cái phản ứng dội ngược trở ra. Và khi nó vào và nó làm việc xong rồi thì ngày hôm sau cái người nào mà nó tống ra được nhiều bao nhiêu, nó ra được nhiều bao nhiêu thì cái người đó cảm thấy nhẹ nhàng, sạch sẽ, khỏe mạnh, kể cả thể vật chất lẫn thể tinh thần. Còn nếu người nào mà không có cái ý chí hay là không có cái sự khẳng định cương quyết thì khi nó đi vào nó sẽ sử dụng như là một cái nguồn nguyên liệu, là người đó cảm thấy mệt mỏi, cảm thấy đói, và cái chất độc không ra được thì cái người nó lại càng bế tắc, mệt mỏi, căng thẳng hơn nữa. Si nous manquons de volonté, une véritable volonté et je dirais une véritable foi qui nous aide à développer une pensée et une intention très très forte dans cette opération. Bien sûr, la purification ne pourra pas se faire ou se fera de façon partielle avec beaucoup de symptômes désagréables parce que en fait les symptômes désagréables proviennent d'une évacuation non totale des toxines. Donc vous voyez que si nous n'avons pas toute cette volonté, cette intention qui nous aide, on va dans le sens inverse, c'est-à-dire nous gardons nos toxines qui continuent de nous fatiguer. Je voudrais rajouter que le maître a dit les symptômes de fatigue, d'avoir faim, d'être encombré, cela veut dire qu'on a utilisé l'huile comme un aliment. Donc on a raté le coche. Thành ra chúng ta thấy cái việc mà nhận thức đúng đắn và giữ được cái ý thức của mình, giữ được cái ý thức, cái sự tự giác của mình và hợp tác thì tất cả mọi cái nó làm việc trên cái tinh thần chủ động. Do vậy cái tiến trình thanh lọc hay là chuyển hóa của mình nó sẽ đạt được cái hiệu quả rất là nhanh chóng, và từ cái phần thấp, tức là phần cơ thể của mình, cho đến cái phần tinh thần của mình nó đều rất là thoải mái và nó rất là thông thoáng. Còn nếu như khi mà mình không có cái ý chí hay là không có cái sự khẳng định thì như vậy nó sẽ làm cho mình bị rối loạn, nó làm cho mình bị bế tắc, và mình cảm thấy nó không có thoải mái, không có sạch sẽ, kể cả phần thân lẫn phần tâm. En fait, la volonté, c'est une interprétation personnelle parce que je ne trouve pas les mots exacts. En fait, cette volonté, cette intention, ces pensées dirigées vers cette opération de nettoyage, c'est une forme de conscience. En fait, il faut que nous ayons conscience de ce que nous faisons, et de cette conscience, il y a une collaboration étroite entre notre corps physique et notre esprit, et de cette collaboration étroite, c'est cette collaboration étroite qui nous guide, qui nous aide à atteindre, à poursuivre la purification jusqu'au bout et atteindre le but souhaité dans l'évacuation des déchets, qui aide aussi à
à stabiliser, à calmer le corps et l'esprit. Donc les deux mots qu'on n'arrive pas à traduire exactement, c'est il faut avoir une volonté et une affirmation de ce qu'on veut faire. Est-ce que le maître a dit une volonté, une décision affirmative, une affirmation décisive? Il y a quelqu'un qui a suggéré le mot autosuggestion. Donc, tout ceci pour vous dire que... Ouais. Le terme, c'est volition. Volition. L'expression du bien fondé de l'opération. Solidariser. Volition. Une volition, mais de toute façon, oui. Voilà, une volonté, une volition, parce que dans le terme volition, il y a négative et positive, et ici, c'est une volition, je dirais, positive au niveau karmique. Donc vous voyez que chaque mot que Thay utilise, c'est du sanskrit, c'est du pali, et en plus c'est la philosophie bouddhiste. Chaque mot a une signification très profonde et très large. Et je m'excuse humblement de vous faire perdre du temps parce que souvent j'utilise plusieurs mots et je fais plusieurs tours pour expliquer un mot. Thành ra chúng ta thấy rằng nếu như mỗi một người mà mình phải tự tập quan sát, lắng nghe, theo dõi cái con người của mình từ bên ngoài cho tới bên trong, thử xem để coi cái lượng cân nặng của mình vượt quá cái mức độ cho phép là bao nhiêu. Nhìn bên trong thử xem cái tình trạng của các cơ quan nội tạng của mình nó bị rối loạn bế tắc hay là nó bị tổn thương đến mức độ như thế nào. Thành ra mình sẽ quyết định là mình sẽ phải làm 1 chu kỳ, 2 chu kỳ hay 3 chu kỳ. Chúng ta nhớ cái nguyên tắc số 3, tức là ngày thứ nhất hay là tuần thứ nhất nó chỉ mới bắt đầu thôi. Qua tới cái tuần thứ 2, qua đến tuần thứ 2 tức là chu kỳ thứ 2 thì nó mới bắt đầu khá hơn một tí xíu, và qua tới chu kỳ thứ 3 thì nó mới thực sự là bước vào giai đoạn chuyển hóa. Il nous faut avoir une qualité d'écoute, d'observation, d'attention sur notre corps, aussi bien à l'extérieur du corps, mais aussi en profondeur, enfin l'extérieur c'est-à-dire à la superficie, ce qui est physique, ce qui est visible, et l'intérieur, la profondeur de notre corps, les perturbations ou dysfonctionnements internes, et à partir de cette écoute et de cette observation dans le calme, le silence et la paix, nous allons pouvoir choisir ou prendre une décision si nous devons faire une fois 7 jours ou 3 fois 7 jours de purification. Thành ra khi mà mình... Je voudrais préciser, parce que c'est seulement aux 3e semaine qu'on commence à entrer dans la vraie période de transformation. Thành ra khi mà mình bắt đầu mình làm cho tới những cái ngày kế tiếp, tức là hôm nay là chúng ta bắt đầu bước vào cái ngày thứ 5, thì từ cái ngày thứ 5 này cho tới ngày thứ 7, tức là để mình hoàn thành một cái chu kỳ đầu tiên, đó là cái căn bản. Và nếu như những ai muốn bước qua cái chu kỳ thứ 2 hay cái chu kỳ thứ 3 thì mình cũng phải duy trì cái nguyên tắc là hạn chế tối đa 3 cái nguồn năng lượng này.
Nous sommes déjà au 5e jour de notre session et faire une session de 16 jours, c'est un cycle de base, c'est un cycle minimum de base. Si nous souhaitons continuer encore 2 autres cycles de 7 jours, c'est-à-dire faire les 3 semaines conseillées pour atteindre une métamorphose réelle, même pour les 2 cycles de 7 à venir, nous devons observer cette règle d'enlever de notre alimentation les 3 aliments dont je vous ai parlé depuis le début, c'est-à-dire les protéines, les lipides et les féculents. Và chúng ta nhớ là hôm trước mình đã học là trong cái con người của chúng ta thì cái cơ quan mà sử dụng năng lượng nhiều nhất trong người mình, tức là não bộ, tức là nó sử dụng năng lượng gấp 10 lần so với tất cả những cơ quan bộ phận khác trong cơ thể. Le système nerveux central est l'organe le plus petit du corps, mais à lui seul, il consomme une grande partie de l'énergie fabriquée. Do vậy, nếu như chúng ta muốn cung cấp cho cơ thể chúng ta thì chúng ta phải ưu tiên một là cung cấp năng lượng cho cái não bộ này mà thôi. Donc s'il y a à nourrir de façon préférentielle notre corps, mais là, il faudrait bien sûr choisir de nourrir le cerveau, le système nerveux central en premier. Và chúng ta cũng đã biết rằng não bộ của chúng ta, cái nguồn năng lượng chủ yếu của nó là các loại đường lấy chủ yếu từ chất tinh bột hay là các loại trái cây. L'énergie de prédilection du cerveau, c'est le glucose et les sucres. Mais nous savons que les sucres proviennent soit des féculents, soit des fruits et légumes. Mais en particulier, proviennent de la transformation des féculents pour obtenir le sucre, c'est la transformation des féculents. Thành ra chúng ta thấy nếu mà mình cung cấp năng lượng cho mình từ cái chu kỳ thứ 2 cho tới thứ 3 trở đi thì chúng ta chỉ có thể tạm dùng được một phần nhỏ cái chất tinh bột hay là các loại trái cây mà thôi, chứ còn chúng ta không sử dụng chất đạm và chất béo trong các cái chu kỳ mà chúng ta muốn tiếp tục cho cái sự chuyển hóa nó tốt đẹp hơn và nó sâu hơn. Si nous souhaitons poursuivre le cycle, c'est-à-dire le 2e et le 3e cycle de 7 jours, nous pouvons utiliser provisoirement les féculents ou les fruits et légumes, provisoirement en quantité, en toute petite quantité, les féculents comme source énergétique, puisque nous souhaitons nourrir notre cerveau dont l'énergie de prédilection est le sucre. Et la 2e et la 3e semaine permettent la transformation plus en profondeur. Và chúng ta cũng nhớ rằng trong cái não bộ của chúng ta, cái bộ chỉ huy tối cao của chúng ta nó có 2 phần, cái phần cứng hardware và cái phần mềm software. Thì cái phần cứng não bộ, cái nguồn năng lượng chủ yếu của nó như mình nói là nó lấy từ các loại đường
ở trong tinh bột, trong trái cây. Nhưng còn cái phần mềm của nó nha, cái phần mềm của nó, cái thực phẩm để nuôi dưỡng là các cái loại xúc thực, tư niệm thực và thức thực. Con xin thầy nhắc lại ạ. Con bị phân tâm. Cái não bộ của mình nó có hai phần. Phần cứng là cái hardware và cái phần mềm là cái software. Thì như vậy phần cứng của nó là cái não bộ, là hệ thần kinh. Nhưng mà cái phần mềm của nó là cái ý thức, cái cảm xúc của mình. Thành ra để nuôi dưỡng hay là duy trì cái chức năng của phần cứng thì mình có thể tạm dùng cái năng lượng là chất tinh bột hay là chất đường trong tinh bột và đường trong trái cây. Nhưng mà để duy trì cái chức năng cao cấp của nó, tức là cái ý thức hay là cái xúc cảm, thì mình đòi hỏi phải nuôi dưỡng bằng những cái nguồn năng lượng cao hơn, tức là xúc thực, tư niệm thực và thức thực. Notre cerveau, en fait, a deux aspects. Un aspect physique, qu'il vient de dire, c'est hardware, et une partie, je dirais, énergétique ou mentale, si vous voulez, qu'il qualifie de software. Donc, vous voyez, ces deux aspects, on utilise en fait deux formes d'énergie. La partie physique, qui est le cerveau et le système nerveux central au sens strict du terme, consomme du sucre, d'où la nécessité d'utiliser pour les semaines, pour les personnes qui poursuivent la deuxième et la troisième semaine de purification, d'utiliser provisoirement et en petite quantité les féculents pour donner le sucre et les fruits. Mais l'autre aspect du cerveau, c'est l'aspect mental, c'est l'aspect non visible qui regroupe la conscience, les perceptions, utilise les formes d'énergie plus subtiles, telles que l'énergie fournie par les organes sensoriels, l'énergie c'est ça, l'énergie, c'est-à-dire les aliments, les aliments qui fournissent, qui passent par les organes sensoriels, les sources énergétiques qui passent par le mental, et l'énergie fournie par l'énergie cosmique. Và chúng ta cũng đã biết là cái năng lượng thô để đáp ứng cái nhu cầu cho cái phần cứng, tức là não bộ đó, thì nó là cái phần rất nhỏ bé, rất ít, và hầu hết đại đa số chúng ta đang có dư thừa trong cái sự lưu trữ trong cơ thể mình. Hầu hết chúng ta ở đây đang có dư thừa. Còn nous revenons donc à ces schémas. Vous avez vu que en fait le cerveau et le système nerveux central qui font partie de notre corps physique consomment, en fait, a besoin de consommer d'une toute petite quantité d'énergie et d'aliments physiques, selon le schéma de droite. Or, cette énergie qui provient des aliments, cette énergie grossière, je dirais, qui proviennent des aliments, la plupart d'entre nous, nous les avons tous en quantité excédentaire dans le corps. Còn chúng ta đã thấy rất rõ là cái vai trò của cái nguồn năng lượng cho cái phần mềm là thì nó rất là cao
khi chúng ta tiếp xúc với môi trường tự nhiên và thiên nhiên thì chúng ta có màu sắc của hoa, lá, cây, cỏ, trời, nước nha. Chúng ta có thể tiếp xúc được với cái làn gió, với ánh nắng mặt trời, với dưỡng khí, với những cái năng lượng sống. Thành ra chúng ta có rất là đầy đủ sung mãn cái nguồn năng lượng của xúc thực. Pour l'aspect non visible, pour l'aspect et le fonctionnement non visible du cerveau que nous venons de parler, la conscience et les différentes perceptions, cet aspect-là utilise les sources d'énergie plus subtiles que l'on peut trouver dans la nature, à travers les couleurs, les formes, à travers l'eau, le vent, tout ce que nous trouvons dans la nature nous donne la couleur, les sons, les différents sons, tout ce que nos organes sensoriels ont besoin en fait. Et c'est une origine énergétique qui proviennent de la nature. Và cũng tương tự như vậy, khi chúng ta tiếp xúc với cái môi trường tự nhiên thông thoáng bên ngoài thì nó sẽ cho chúng ta có một cái cảm giác được nuôi dưỡng, được bảo bọc, chúng ta có cái niềm tin vào chính mình, có cái niềm tin vào cái vũ trụ, và chúng ta có những cái nhìn tích cực hơn, năng động hơn là khi chúng ta bị ở trong một cái môi trường tù túng, bế tắc, chật hẹp. Comme nous sommes en contact avec la nature, donc nous allons être à la fois nourris par les éléments de la nature, et aussi nous allons être protégés, nous allons nous sentir protégés par cette nature, à l'inverse, et nous allons avoir confiance dans la nature et dans l'univers, alors que si nous sommes enfermés dans un endroit confiné, nous ne pourrons pas absorber, recevoir toute cette source infinie de l'énergie de la nature et du cosmos. Và cũng tương tự như vậy, khi chúng ta tiếp xúc với cái môi trường tự nhiên bên ngoài thì ngay lập tức cái quy luật căn bản của vũ trụ, tức là lực hấp dẫn, nó sẽ truyền cái năng lượng cho mình. Khi mà cái tâm của mình năng động, tích cực và cởi mở thì cái năng lượng từ nơi cao nó sẽ xuống nơi thấp, từ nơi nhiều nó sẽ về nơi ít. Đó là cái nguyên tắc rất là căn bản của vũ trụ, và chúng ta có được cái sự tiếp nhận năng lượng sung mãn từ bên ngoài vũ trụ cho chúng ta. Encore une fois, si nous sommes en contact avec la nature, à l'extérieur, nous allons être plus sensibles à cette loi de l'attraction universelle. Si nous avons une conscience, un cœur et un esprit ouvert, nous allons percevoir, nous allons capter l'énergie cosmique. Nó tóm lại là nếu như chúng ta tự xét cho tự thân mình, chúng ta xem cái điều kiện của mình cần thực hiện bao nhiêu chu kỳ trong cái đợt này hay là trong những cái ngày sắp tới, và chúng ta là cái người quyết định bao nhiêu chu kỳ phải thực tập. Và khi chúng ta quyết định rồi thì chúng ta sẽ biết cách là mình phải nuôi dưỡng mình bằng cái phương thức nào để nó có thể hỗ trợ cho cái
cái sự chuyển hóa của mình đạt được cái hiệu quả tối ưu. Nous sommes seuls à savoir, à comprendre ce qui se passe en nous. Une fois que nous avons compris le fonctionnement de notre organisme, nous allons pouvoir choisir et prendre une décision au niveau des cycles à venir pour continuer ou pas notre session de purification. Ngay cả khi mà mình quyết định cần cái sự trợ giúp của cái nguồn năng lượng thấp nhất là cái phần đoạn thực, thì một lần nữa chúng ta nhớ là chúng ta chỉ cần cái năng lượng cho não bộ, tức là nó lấy chất đường từ các loại trái cây hay là từ tinh bột. Une fois décidé, n'oubliez pas que la source énergétique dont a besoin le système nerveux central, c'est du sucre en provenance de l'énergie la plus basse, c'est-à-dire du solide. Oui, là il parle donc de l'énergie solide, physique, dont nous avons besoin. C'est le sucre pour le cerveau, et ce sucre, il provient des fruits et légumes, et une toute petite partie provient des féculents. Thì khi chúng ta sử dụng những cái nguồn năng lượng thô đó thì chúng ta được yêu cầu phải thực hiện những cái việc tối thiểu sau đây. Donc si nous décidons de poursuivre encore la purification, il va falloir observer les règles suivantes. Cái việc thứ nhất là chúng ta cần phải có mặt trọn vẹn cho cái thực phẩm của chúng ta trước khi chúng ta đưa nó vào trong người của mình. Có mặt trọn vẹn với một cái năng lượng chánh niệm và tích cực trân quý trước khi chúng ta đưa cái thực phẩm nó vào trong người của mình. Première règle, être totalement présente et avec une profonde gratitude devant l'aliment que nous allons ingérer. Lý do bởi vì quý vị thấy cái hình ở trên bảng, tức là khi mà chúng ta có mặt trọn vẹn và với cái sự trân quý và một cái năng lượng tích cực, thì chúng ta sẽ giúp cho cái chất liệu ở trong cái thực phẩm đó được chuyển hóa và thăng hoa đến cái tình trạng tốt đẹp nhất. Être totalement présente et en profonde gratitude, plus une énergie positive de notre part envers de notre aliment, permet à l'aliment d'être sur la voie d'une meilleure transformation pour nous. Nếu chúng ta có mặt cho nó, nhưng mà cái sự có mặt không có sự trân quý, hay là không có được một cái năng lượng an lành, lấy ví dụ như chúng ta không có coi trọng cái thực phẩm của mình, hay là chúng ta suy nghĩ lung tung, lo lắng, buồn phiền, căng thẳng, sợ hãi, thì hầu như 90% cái thực phẩm của chúng ta nó đã bị chuyển hóa thành ra chất độc, thành ra chất độc trước khi chúng ta đưa vào cơ thể mình rồi. Supposons que nous sommes réellement présents, mais que au niveau mais que nous n'avons pas une réelle reconnaissance, que nous portons pas
un réel respect à l'aliment, que nous développons encore de la tristesse, de l'attention ou du stress pendant ce moment-là, on peut dire que 90% des aliments commencent déjà à pourrir avant de pénétrer dans le corps. Còn nếu như mình không có mặt cho nó trọn vẹn, tức là mình vừa ăn vừa suy nghĩ lung tung, hay là mình vừa ăn mình vừa nói chuyện, vân vân, tức là mình không có mặt cho nó trọn vẹn, thì khoảng 50% cho tới 60% cái thực phẩm của mình nó cũng đã bị chuyển hóa thành ra cái chất độc nhơ bẩn hôi hám trước khi mình đưa vào miệng mình. Et si nous ne sommes pas présents, c'est-à-dire nous regardons autre chose ou nous bavardons, l'aliment, il y a 50 à 60% de l'aliment qui vont déjà se transformer en toxines avant d'être ingérés. Trở lại là cái yêu cầu thứ nhất là nếu chúng ta sử dụng thì thực phẩm thô thì chúng ta phải có mặt trọn vẹn cho nó, với một cái sự trân quý thực phẩm và với một cái năng lượng an lành tích cực, thì lúc đó chúng ta mới làm cho cái thực phẩm của chúng ta được trở nên tốt đẹp trước khi mình đưa vào cơ thể mình. En résumé, si nous utilisons les aliments grossiers qui se trouvent au premier étage, nous devons être totalement présents, avec un respect et une reconnaissance envers l'aliment, et avoir une énergie ou une conscience paisible, des pensées, des belles pensées positives pour pouvoir profiter de l'aliment et de sa transformation dans notre corps. Cái điều thứ hai yêu cầu chúng ta phải thực tập là chúng ta phải nhai cho nó thiệt là chậm và thiệt là kỹ. Deuxième règle, c'est observer une mastication longue et je dirais en pleine conscience. Ici, ça veut dire c'est plus que voilà, il faut mastiquer longuement, mais longuement en pleine conscience, avec l'idée de transformer, de dégager les saveurs, les odeurs, les sons, etc., comme il nous a expliqué hier. L'art de mâcher. Tout un art, mais je pense qu'il n'y a pas que de l'art. Thì cái việc nhai chậm nhai kỹ này trước hết là nó sẽ giúp cho cái thức ăn được tiếp xúc trọn vẹn, đầy đủ và lâu dài trong cái phần miệng của mình, để từ đó toàn bộ thông tin nó sẽ được tiếp nhận một cách trọn vẹn và nhiều nhất. Donc en fait, le fait de mastiquer longuement, attentivement notre bouchée d'aliments, nous devons, dans cette opération, permettre à l'aliment déjà de se transformer dans la bouche, et de cette transformation, de ce contact, il y a des informations qui vont être envoyées au niveau du système nerveux central,
Cái việc thứ hai nữa là chúng ta biết rằng hầu hết tất cả những cái chất đường đều được xử lý và chuyển hóa bằng cái men trong nước bọt của mình. Thành ra khi chúng ta nhai kỹ, nhai lâu thì cái nước bọt nó tiết ra nhiều, và tất cả những cái chất đường đó được chuyển hóa ngay trong miệng của chúng ta. Je ne vous apprends pas que tout ce qui est glucose, sucre sont déjà digérés, transformés par les enzymes salivaires sécrétées au niveau de la bouche. Và sau khi nó chuyển hóa xong thì nó được hấp thụ ngay ở đường dưới lưỡi của mình theo một cái con đường đi thẳng lên não bộ, là cái nơi yêu cầu năng lượng nhiều nhất và nhanh nhất, và con đường này là con đường ngắn nhất, tiết kiệm cái năng lượng nhất. Donc une fois le sucre transformé par les enzymes salivaires en nutriments directement assimilables par le cerveau, va suivre le chemin le plus court, le plus économique, le plus écologique, pour monter directement, nourrir le cerveau dont l'énergie nécessaire est le glucose. Et ils sont absorbés par le muqueuse sous la langue. Và cái điểm thứ ba lợi lạc nữa, tức là chúng ta biết rằng khi chúng ta nhai chậm, nhai kỹ thì cái lượng nước bọt nó sẽ được tiết ra rất là nhiều. Và trong cơ thể chúng ta thì cái dịch mà kềm tính nhất là nước bọt. Cái dịch mà kềm tính nhất là nước bọt. La salive la plus alcaline est sécrétée au niveau de la bouche. C'est une partie à la base, je sais pas. Mais le maître a dit que la mastication lente et bien mastiquée là, va produire beaucoup de salive, et le salive a une qualité de rendre alcaline l'environnement, le liquide. Thì khi cái nước bọt đó với cái tính năng là kềm tính, nó sẽ được đi vào trong máu và nó làm cho máu của mình được kềm hóa, và như vậy nó làm cho cái hệ miễn dịch của mình rất là mạnh mẽ. Và khi hệ miễn dịch mình mạnh mẽ thì nó có thể phòng chống được những cái tác nhân gây bệnh từ bên ngoài. Nó có thể giải quyết được hết tất cả những cái rối rắm, tổn thương, hư hỏng bên trong. Donc de cette mastication longue, la salive transforme, la salive est sécrétée en grande quantité, et cette salive alcaline va permettre de garder notre milieu intérieur, le sang en particulier alcalin, et cette alcalinité remplace aide l'immunité, ou remplace l'immunité pour nous aider à faire face contre les maladies. Réparer les lésions. Et réparer les lésions, en sachant que bien sûr, je pense que c'est pour équilibrer l'acidification constante de notre corps. Còn khi mà chúng ta không có nhai chậm, nhai kỹ thì cái thức ăn đó nó sẽ rớt xuống bao tử. Nó sẽ rớt xuống bao tử, mà khi nó rớt xuống bao tử thì bao tử sẽ bị kích thích và tiết ra cái axit rất là nhiều. Inversement, si nous ne mastiquons pas assez, l'aliment va traverser
très rapidement l'œsophage et va descendre très rapidement dans l'estomac, qui, excité par cette pénétration des aliments, va sécréter beaucoup d'acidité. Và chúng ta biết rằng cái axit thì không thể chuyển hóa các chất đường được. Do vậy, nó càng cố gắng để chuyển hóa bao nhiêu thì cái lượng axit trong bao tử càng tiết ra nhiều bấy nhiêu. Đó. Rồi cái chất đường sau khoảng thời gian không được chuyển hóa thì nó lại bị lên men. Thành ra với cái lượng axit trong bao tử càng ngày càng tiết ra nhiều, với cái sự lên men của chất đường thì từ đó nó sẽ gây tổn hại cho chính cái bao tử này, và nó sẽ đi ngược lại để nó làm tổn hại luôn cả cái thực quản. Et nous savons que l'acide ne peut pas